born with a weakness, like a marginal weakness, and it's important to assess that. It's very important to make sure that the patient's expectations are realistic. Many patients, they want to look beautiful, but end up having expectations too high. And then you can do a perfect surgery and they'll be mad at you, and because you didn't do it well enough. So expectation is important to assess, because you want to try to minimize post-surgery dissatisfaction. And as we spoke about earlier, you want to make sure that they do not have any problems with easy bleeding or easy bruising, or problems with too much smoking. If someone is a smoking patient, I tell them a minimum of 1 month no smoking before surgery and 1 month after surgery no smoking. Thì tiếp theo là cái bài tiếp theo tôi sẽ nói về các phòng ngừa biến chứng trong căng da mặt. Thì quan trọng nhất đầu tiên là đánh giá trước phẫu thuật. Đầu tiên là mình phải cái quan trọng nhất là đầu tiên nhất là mình phải hỏi bệnh nhân cười, tại vì nhiều khi mình nói chuyện với bệnh nhân thì bệnh nhân không có rõ, thì khi mình cười như vậy thì mình sẽ đánh giá coi là cái vùng mặt nó có bị bẩm sinh, là đã bị yếu liệt cái thần kinh vùng thần kinh vảy hay không. Thì thường là nhánh bờ hàm dưới thường sẽ có bị yếu nhẹ, thì mình sẽ báo trước cái tình trạng này cho bệnh nhân. Thứ hai nữa là phải đánh giá cái mong muốn và cũng giống như là cái nhu cầu của bệnh nhân như thế nào. Tại vì nếu mà bệnh nhân mà quá mong muốn thì dù mình có thể làm một cái phẫu thuật đẹp, hoàn hảo, thành công, nhưng mà đối với bệnh nhân thì bệnh nhân cũng sẽ không hài lòng. Rồi đánh giá cái tiền sử phẫu thuật thì cái quan trọng nhất là có sử dụng cái thuốc chảy máu, làm giảm chảy máu hay không, và có hút thuốc lá hay không. Thì đối với lại những trường hợp mà có hút thuốc lá thì thường là tôi khuyên khách hàng của tôi là không có ngưng thuốc trước mổ 1 tháng mà sau mổ 1 tháng. Also on revision surgery cases, it is very important to assess the facial nerve, because they may have damage already and you might get blamed for that injury if you don't recognize it before the surgery. Thường những cái trường hợp là như vậy thì thường là tôi sẽ khám thần kinh vảy rất kỹ, bởi vì có thể là có tổn thương nhẹ thần kinh vảy. Thì trước đó thì mình khám như vậy thì mình sẽ cho mình cái tư vấn cho khách hàng một cách chính xác trước mổ. Hematoma occurs in approximately 1 to 5% of cases. I counsel all my patients that this is a risk. It is more common in male patients than in female patients because of the increased vascularity in the beard distribution. Thì thường là đối với lại bệnh nhân đối với lại tỷ lệ mà chảy máu trong căng da mặt thì thường là khoảng 1 đến 5% tất cả các trường hợp. Thì tôi cũng thông báo với lại khách hàng của tôi về tình huống này. Thì thường tình huống này gặp là bệnh nhân nam nhiều hơn, bởi vì cái phần mạch máu, cái vùng mạch tăng sinh, cái vị trí mà có râu quai nón thì nó sẽ nhiều, do đó cái nguy cơ mà chảy máu với trường hợp nam thì thường gặp hơn là trường hợp nữ. A very large hematoma needs to be evacuated immediately because if too much time passes, your skin flap can necrose. Đối với trường hợp mà chảy máu hematoma nhiều như vậy thì mình phải bắt buộc phải mở ra, bởi vì nếu mà mình không có mở ra và mình lấy cục máu đông thì nó sẽ làm ảnh hưởng thiếu máu nuôi của bạn, sẽ gây ra hoại tử vàng. Often, if you are able to evacuate the blood early and quickly, there's a low risk to the final aesthetic result. Most often, it looks very good. Nếu mà trường hợp mình mới mở ra, mình lấy máu đông sớm như vậy thì nó sẽ cho kết quả mà sau mổ tốt rất là nhiều so với lại mình không có mở lấy máu đông ra. However, fibrosis and scarring under the skin can occur, and you can have some
fullness that persists for up to a year where a hematoma has been present. Tuy nhiên dù mình có lấy cái hematoma ra rồi thì những cái mô nó nguyên bào sợi thì cũng sẽ tăng sinh, và nhiều khi mình cảm thấy cái vùng này nó căng cứng, nhiều khi có thể kéo dài đến cả một năm trời. In that situation where there's fibrosis and scar tissue under the skin, I often use very low dose steroid to see if I can modify the fibrosis. I usually use Catalog 10 or 10 milligrams per ml of triamcinolone. Thì đối với những trường hợp mà nó có hiện trạng mà tạo sơ như vậy thì thường là nó sẽ sử dụng liều thấp của corticoid để chích vào, thì nó sử dụng cỏ 10 mg mà chích rất là ít để coi xem nó có đáp ứng được hay không. So after surgery, I usually put on a light pressure dressing, and I often will use a drain. A drain may not prevent a hematoma, but certainly can help reduce the amount of fluid accumulation. Thường sau mổ thì tôi sẽ băng ép nhẹ và chườm đá, và tôi sẽ sử dụng dẫn lưu. Lưu thì không có nhằm mục đích để ngừa chảy máu, nhưng mà dẫn lưu sẽ giúp dẫn lưu dịch tích tụ trong cái vạt. It is important to monitor the patient's blood pressure before the surgery, finding out if they have hypertension, because that can be controlled before the surgery with medication. Thì quan trọng nhất là cũng phải kiểm soát huyết áp của bệnh nhân. Thì nếu mà bệnh nhân trước mổ mà có tăng huyết áp thì phải cho thuốc giảm áp trước mổ và kiểm soát giảm và huyết áp để sau lúc mổ luôn. After surgery, you have to watch for nausea and vomiting. There are several medications that can be helpful, including the use of a scopolamine patch. It's an anti-motion sickness patch that can help reduce nausea, or Zofran. Do you have that medication? No. Thì ngoài ra thì mình cũng phải kiểm soát ói, cả buồn nôn của bệnh nhân sau mổ, vì khi mà buồn nôn như vậy thì nó ảnh hưởng đến cái vạt da mà mình tạo, thì ông có thể sử dụng cái miếng vát chống say xe để mình dán, hoặc là mình có thể sử dụng thuốc chống buồn nôn cũng được. Oftentimes, if the hematoma is not treated early, this can develop skin necrosis, which will have to heal by secondary intention, leading to scarring. Thì nếu mà trong tình huống mà không có kiểm soát được máu tụ được tốt, mình không có xử lý kịp, thì nhiều khi cũng sẽ dẫn đến hoại tử da và sẽ dẫn đến sẹo xấu. Prevention of hematoma is predominantly due to careful hemostasis during the surgery. Thì chủ yếu làm thế nào để kiểm soát được chảy máu, thì chủ yếu là mình sẽ cầm máu rất là kỹ lưỡng trong lúc mổ. There is a product that I often use called Quick Clot, and this is a gauze that I often will place underneath the skin flap and leave for several minutes prior to closure. This helps promote clotting. Thì cái này thường thì tôi sử dụng theo một cái sản phẩm này là cái gạt Quick Clot. Thì cái gạt Quick Clot thì sau khi mà bóc tách vạt xong, hoàn tất xong, cầm máu kỹ rồi, thì nó sẽ để cái gạt Quick Clot này ngay dưới cái da tầm khoảng 2 phút, rồi sau đó mình lấy ra, thì cái Quick Clot thì nó sẽ giúp hiệu quả cầm cái mạch máu nhỏ tốt. Other options can include thrombin spray or even platelet gel injected underneath the skin flap. You can see this is platelet gel being sprayed underneath the skin, and that can help to promote clotting and reduce risk of hematoma. Thì ngoài ra mình có thể sử dụng những cái thrombin
xịt nhạc xịt hoặc là cái gel tiểu cầu, thì khi mà gel tiểu cầu xịt vô như vậy thì nó sẽ giúp cho lông cầm máu lại và giảm cái nguy cơ mà bị chảy máu. And also icing. You can have your patients apply cold compresses to their neck and cheek area after surgery. Can also help reduce bleeding. Ngoài ra tôi thấy là nếu mà có chườm đá cái vùng cổ, vùng cằm thì nhiều khi nó cũng sẽ giảm nguy cơ chảy máu. Infection in the head and neck after facelift surgery is very low. It's often less than 1% because the face has a very good blood supply. Cái nguy cơ nhiễm trùng thì rất là hiếm, khoảng dưới 1%, bởi vì cái vùng mặt vùng đầu mặt thì thường rất là nhiều mạch máu. I will often have my patients wash their face and neck and hair with HIPAA the day before the surgery and the morning of the surgery. This product, HIPAA, also known as chlorhexidine gluconate, helps reduce the bacteria on the skin. Ngoài ra thì tôi đối với khách hàng của tôi thì tôi thường cho khách hàng của tôi tắm gội đầu bằng chlorhexidine gluconate ngày trước mổ và buổi sáng, một ngày trước mổ và sáng ngày trước mổ luôn, thì bởi vì nó sẽ giảm cái tỷ lệ vi khuẩn cái vùng quanh vùng mổ. This can also be used as a prep at the time of the surgery on the skin, either alone or with betadine to reduce the risk of infection. Ngoài ra thì có thể dùng để rửa vết thương, có thể kèm theo hoặc không kèm theo với lại betadine cũng được. And I give all my patients an antibiotic, often cephalexin or Ancef, 1 hour before the surgery to reduce the risk of infection too. Tất cả bệnh nhân của tôi đều xài kháng sinh dự phòng 1 giờ trước mổ. And after surgery, I have my patients use a topical antibacterial ointment on all of their incisions for 1 week. Thì sau khi mổ một tuần thì tôi sử dụng cái thuốc bôi có kháng sinh, ví dụ như mình xài là tetracycline bôi trong 1 tuần sau mổ để ngăn ngừa cái biến chứng nhiễm trùng. Nerve injury is not common, but is very disturbing and stressful for both the surgeon and the patient. Thường là biến chứng tổn thương thần kinh bại thì thường hầu như là ít gặp, nhưng mà nếu mà nó có xảy ra thì rất là cực kỳ là nguy hiểm đối với lại bản thân và khách hàng cũng như là bản thân của phẫu thuật viên. It's important to have a good knowledge of the anatomy. The most common nerve injured is the great auricular, and the marginal branch and the temporal branch are more common motor nerve injuries. Thì cần thiết phải hiểu rõ cái giải phẫu của chi phối cái vùng phẫu thuật, thì thường những cái tổn thương dễ tổn thương nhiều nhất là thần kinh tay lớn, và ngoài ra là nhánh bờ hàm dưới và nhánh thái dương. If the nerve is injured from a stretch, like the marginal branch, it can take up to a year to recover. Nếu mà do kéo căng thì nhất là thần kinh ở nhánh bờ hàm dưới thì nhiều khi khoảng tới 1 năm thì nó mới lại hồi phục lại được. The great auricular nerve often can be found about 6.5 centimeters below the ear canal. Thì thường là cái vùng kinh tay lớn thì nó có thể nằm ngay khoảng trong cái bán kính dưới cái ống tay ngoài khoảng 6,5 cm. It should be noted that the great auricular nerve is posterior to the platysma border and is not protected by either the SMAS or the platysma. Quan trọng là cái thường cái thần kinh tay lớn nó nằm ngay cái bờ sau của cái dạng là platysma cổ, và hầu như là không có được che phủ bởi cái cấu trúc nào, thì nên rất là dễ bị tổn thương. So when elevating the skin behind the ear,
and into the neck. Be careful not to go too deep. The skin is very tethered to the mastoid and the mandibular ligaments, and you want to make sure you're in the immediate subcutaneous plane. Thường khi mà bóc tách vùng này á, thì mặc dù thứ nhất là do cái cấu trúc giải phẫu của vùng này rất là chắc, bám cái phần mọc dụng và cái dây chằng của bờ hàm dưới, thì do đó mà cái dây kinh tay lớn thì nó nằm rất là nông, do đó chúng mình bóc tách rất là nông ngay cái vùng này để tránh tổn thương. You can see here that the great auricular nerve is not protected and can be cut. Thì bạn thấy cái nhánh kinh tay lớn hầu như là nó không có cấu trúc nào bảo vệ nó hết, nên nó rất là dễ bị cắt. The marginal branch often can be found at least 2 centimeters lateral and inferior to the oral commissure in the subsmas plane. Thường cái nhánh bờ hàm dưới thì thường nó nằm khoảng cách của cái khóe miệng ngoài được 2 cm và nó nằm ngay chỗ cái bờ của xương hàm dưới, cái bản kính tầm khoảng 3 cm. Usually there is a thin layer of fascia that protects that nerve over the masseteric muscle. Thường là nó sẽ có một cái lớp mỡ mỏng để bao phủ, để chứa cái nhánh bờ hàm dưới này nằm ngay cái phần trên của cơ căng. And as we have mentioned before, only blunt dissection anterior to the border of the carotid. Do not be tempted to cut the tissue. Thì tôi cũng nhắc lại là lưu ý là khi mà bóc tách ngay cái bờ trước của cái tuyến mang tai này chỉ có bóc tách tù thôi và không cắt bỏ bất cứ cấu trúc nào. Poorly designed incisions can lead to significant scarring and distortions of the ear. Thì nếu mà cái thiết kế mà được đặt ra mà không có hợp lý á, thì nó sẽ dẫn đến sẹo và gây biến dạng cái vùng tai cũng như là vùng trước tai. And this can lead also to a step off in the hairline posteriorly and sometimes anteriorly. Thì có sẽ để ra những cái tình huống mà sẹo mà theo hình bậc thang á, ngay cái vùng đường chân tóc ngay phía sau hoặc là phía trước thì hầu như là rất là xấu. This is difficult to correct. Hair loss can also occur anywhere near the hairline incisions and can be due to wound tension, excessive or careless use of cautery, or if the skin flap that's elevated through here is too thin, the hair follicles can become injured. Thì mất tóc cái đường rạch thì có thể xảy ra bất kỳ vị trí nào, thì do cái ba cái nguyên nhân chính là do cái vết thương quá căng, và thứ hai nữa là do mình cầm máu quá nhiều, mình đốt tất cả các mạch máu cái vùng đó quá nhiều, và thứ ba nữa là do cái bàn da bóc tách quá là mỏng, thì cái tình huống này thì nó đều gây đến tổn thương cái nang tóc và gây nên tình trạng mất tóc. One option to correct a poor sideburn incision or hair loss in front of the ear or along the posterior incision region is to do a hair transplant. And you can see in this patient how much better it looks after a hair transplant has been performed. Nếu mà cái sẹo của mất tóc như vậy á, thì nhiều khi mình sẽ cải thiện cái tóc, cái mất tóc đó thì để đưa lại cái đường trên tóc tương đối với vị trí bình thường. Hypertrophic scarring and keloid scarring can occur usually due to too much tension on the skin flap. Thì cái sẹo phì đại, cái sẹo lồi thì có thể do cái nguy cơ là do khi mình kéo cái bàn da kéo căng quá thì nó để đến tình trạng sẹo. Placement of anchoring sutures in the subdermis behind the ear can help reduce that risk.
làm thế nào thì mình có thể sử dụng cái mũi khâu chỉ dưới da, neo ngay vị trí đó thì để giảm lượng căng. And always ask every patient if they have a history of keloid formation or hypertrophic scar formation. Thì nếu mà hầu như là tất cả bệnh nhân thì tôi sẽ hỏi cái việc Keloid hay căng về sẹo lồi hoặc là sẹo phì đại trước khi mổ. Excessive tension on the skin can also lead to hypopigmentation or loss of pigmentation. Thì khi nào nếu mà mình căng quá thì có thể nó sẽ dẫn đến sẹo sắc tố. Không phải giảm sắc tố, dẫn chết hả? Sẹo giảm lâu sắc căng. tố. And this really can only be corrected with Mất sắc makeup. tố da. Cái vú này thì nhiều khi mình chỉ phải trang điểm thì nó mới che phủ nổi. A tension-free closure is important. I often will place an anchoring suture from the deep dermis into either the fascia to give it support. Thì làm thế nào để làm sao cho cái mép da mình không có bị căng thì thường là tôi sẽ sử dụng lớp khâu chỉ dưới da neo lại thì nó sẽ giảm cái lượng căng cái mặt da. If you find that you place a suture at the postauricular sulcus and ear lobule, there's less likelihood of widening of your incision. Thì khi mình khâu như vậy thì nó sẽ không có làm bè ra cái phần rãnh sâu tai. Pixie ear deformity, as seen here, is due to too much tension at the ear lobule. Cái này là tai tiên thì thường cũng gặp lại sau căng da mặt là do mình kéo căng cái phần da, cái phần giái tai nhiều quá. And is often due to poor flap design and no suture suspension. Thì thường nghĩ là do thiết kế cái đường rạch da không có phù hợp. Thứ hai nữa là do cái không có khâu níu lại cái phần giái tai đó. In this video, I know it's not clear here. I cut along the antihelix toward the ear lobule, but leave extra skin, and then pull the earlobe through. Đây là cái video mà tôi mô tả rồi làm sao mà đừng có quá căng, thì tôi cắt rất là vừa phải, rồi sau đó thì tôi kéo cái giái tai lên và để cho dư khoảng 1-2 mm da lại. And I leave excess skin under the lobule, so it gives it more support and allows for skin contraction. Thì khi mà như vậy thì nó sẽ giúp cho cái da nó được đàn hồi, và sau mổ thì nó sẽ bị co lại một ít, thì nó sẽ không có bị biến dạng nhiều. Skin slough can occur due to tension, cautery injury, patient smoking, and sometimes too tight of a dressing. Nhiều khi nó tạo cái sẹo bên phía móng nuôi do quá căng, hoặc là do máu nhiều, hoặc là bệnh nhân có tiền sử hút thuốc, hoặc là do cái băng ép quá chặt cũng có thể gây thiếu máu cái vùng da. And platysma bands or fullness can occur in the submentum. It's more commonly seen in patients with a very heavy neck. Thì ngoài ra cái sự tái phát của cái dải cơ vùng cổ thì cũng có thể xuất hiện, thì nhất là những bệnh nhân mà cái vùng cổ nó nặng nhiều. And also in patients who had significant skin laxity due to old age or sun exposure or excessive smoking, recurrence is likely. Những bệnh nhân mà thường có da nhạy cảm với lại ánh sáng, hoặc là do tuổi tác, hoặc là do hút thuốc lá, thì có thể cái tình trạng xa xệ này sẽ dễ tái phát. It's important to counsel patients who you identify these risk factors that they might have a recurrence in the first 1 to 3 years after surgery, and that this is normal for them. And male patients also are at
slightly greater risk for having recurrence of sagging or platysma Thì thường đối veins. với những tình huống mà bệnh nhân mà có những cái yếu tố nguy cơ này nhiều á, thì mình sẽ tư vấn với bệnh nhân trước là cái khả năng mà tái phát của cái dại mà plasma vùng cổ này thì rất là nhiều, thì có thể 1-2 năm thì đã tái phát rồi. Mình báo bệnh nhân nguy cơ này, và ngoài ra những bệnh nhân nam thì có nguy cơ tái phát cái dại vùng cổ này nhiều hơn so với bệnh nhân nữ. And lastly, something that we don't think about too much is post-surgical depression. The stress of surgery, poor sleep, and especially lack of support or poor support from friends, from family members, from a spouse can lead to sadness and depression. Nhiều khi một số tình huống là sau mổ xong thì bệnh nhân có cảm giác trầm cảm, thì có thể do nguyên nhân là do cái stress trong lúc mổ, hoặc là bệnh nhân ngủ ít quá, rồi nhiều khi bệnh nhân không có được sự hỗ trợ của những người thân với bạn bè. I think it's very helpful to ask your patients not only why they're doing the surgery, but also do they have a good support system from their family or their spouse. Ngoài ra thì cũng rất là quan trọng phải hỏi khách hàng là ngoài ví dụ như mục đích, ngoài trừ cái mục đích mổ ấy nữa, thì mình cũng cần hỏi thêm là khách hàng là sẽ có sự hỗ trợ đồng thuận của từ bạn bè hay là người thân hay là gia đình hay không. Because if you have not a good result, that can make the patient very upset, and the family members will be mad at her and you, the doctor, and can make it very stressful for both doctor and the patient. Mục đích mình hỏi như vậy thì nhiều khi là sau mổ xong rồi người nhà bệnh nhân không hài lòng, thì nhiều khi bệnh nhân cảm thấy chán nản, thì nó sẽ ảnh hưởng đến mình. This is in the town of Marion, Massachusetts, on the ocean, where I live. Đây là cái vùng Massachusetts mà nơi tôi sinh sống.